Hello anh em, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Sẽ ra sao khi bỗng một ngày bạn phát hiện mình được thừa hưởng một khối tài sản bất ngờ? Từ một đốm nghèo khỉ biến ngay thành kẻ có tài sản trong tay. Nếu là em gái Mọt thì chắc chắn sẽ nhảy cẫng lên vì vui sướng, không làm mà vẫn có ăn như thế này. Nhưng trong tựa game The Alien Coop, ở đây chúng tôi không làm như vậy. Bạn vẫn sẽ được hưởng, nhưng hưởng tài sản hay hưởng dương thì chưa biết. Hãy cùng nhà Mọt phiêu du với một cú quay xe đổi đời của anh chàng Arthur trong The Alien Coop để cùng xem liệu trên đời này có chuyện tốt đến như vậy xảy ra hay không nhé. Chương 1. The Event. Sự kiện khởi phát. Arthur tỉnh dậy thấy mình nằm trên một chiếc giường tạm bợ ở một nơi xa lạ. Khi trấn tĩnh nhìn quanh thì anh nhận ra đây có vẻ là một hang núi có dấu hiệu của con người từng sinh hoạt. Anh không nhớ cũng như không biết gì về việc tại sao mình lại nằm ở đây. Lần mò trong hang, Arthur nhận ra có rất nhiều thứ kỳ dị như những ngọn nến, những dãy tay vịn bằng đá cổ đã đổ nát. Ở đây giống như một hang núi được tái dựng thành dạng hầm ngục cổ. Cửa ra vào được vận hành bởi một hệ thống máy móc có bánh răng, nên có thể hiểu rằng nơi này không quá xưa cũ mà có sự hiện diện của cơ khí hiện đại và có thể vẫn có người ở. Cửa mở ra, bên ngoài là một khu rừng hoang sơ. Arthur đang lò mò ở mỏm đá thì từ trên trời có một thiên thạch lao thẳng xuống dưới dốc ngay gần đó. Anh chàng trèo xuống dốc, vượt qua làn khói khét lẹt của vụ va chạm, nhìn thấy lờ mờ một ánh sáng xanh phát ra giữa đám khói bụi mờ mịt. Khi đến gần, anh thấy một khối vuông lập phương có lõi phát ra một ánh sáng xanh kỳ ảo. Tuy nhiên, khi định chạm vào thì nó phát ra một tín hiệu làm đầu anh rất đau như muốn nổ tung và tai ù cả lên. Arthur choàng tỉnh và nhận ra mình đang nằm trên chiếc giường quen thuộc trong căn hộ của mình. Anh bước vào phòng tắm để rửa mặt và trấn tĩnh lại. Arthur cho rằng những cơn ác mộng kiểu như vậy dạo này diễn ra cứ càng thường xuyên hơn, có vẻ là do những áp lực rất lớn mà anh gặp phải gần đây. Anh vừa chia tay bạn gái và phải dọn ra một căn hộ khác sống riêng. Đồ đạc anh chuyển về thậm chí còn chưa được xếp ra hết. Vẫn còn rất nhiều thùng giấy để rải rác quanh căn hộ để được chờ khui ra. Cú sốc lớn nhất của anh không phải là chuyện đó, mà là sự mất tích bí ẩn của ông chú Edgar. Hai người không gặp nhau nhiều thời gian gần đây, nhưng những hình ảnh của ông chú thời còn nhỏ của anh vẫn khiến cho anh cảm thấy đó là mất mát. Arthur cũng quyết định viết nhật ký kể về thời điểm khủng hoảng nhất cuộc đời mình. Có tiếng chuông gọi cửa. Arthur bước ra và thấy mình có một bức thư mới đến. Nó được viết bởi chính ông chú Edgar mất tích của anh. Cảm thấy quá kỳ lạ, anh mở ra xem thì thấy ông chú viết rằng lá thư này được sắp xếp để gửi từ một người quen khi có chuyện không hay xảy ra với ông. Trong thư ông nói rằng đã di chúc lại cho anh tất cả những gì mình sở hữu, vì Arthur là người thân duy nhất còn lại. Tuy nhiên ông chú cũng lưu ý rằng ông nghèo nên ông chỉ có một căn nhà gỗ trong rừng và một căn hộ trong khu ổ chuột của thành phố. Arthur được yêu cầu vứt tất cả những đồ đạc cá nhân của ông đi, đặc biệt là những ghi chép riêng tư. Ông cũng nhấn mạnh rằng không nên đọc chúng, hãy đơn giản là vứt đi. Tò mò vì món di sản mà ông chú để lại, Arthur quyết định đến căn hộ của ông ta xem thử. Chương 2. The Apartment. Căn hộ bí ẩn trong khu ổ chuột. Arthur lái xe đến khu vực nghèo nàn cách xa khu mình ở. Đây chính là nơi chú Edgar quyết định đặt cơ ngơi sinh sống. Bức tường đầy vết vẽ bậy cũng như loang lổ thấm dột cho thấy khu này khá phức tạp và thuộc dạng dành cho người thu nhập thấp. Từ chiếc chìa khóa gửi kèm trong thư, Arthur mở cửa căn hộ và nhận ra những hiện tượng kỳ lạ xảy ra bên trong. Một loại sóng tín hiệu gì đó khiến đầu anh ong lên, đau nhức kinh khủng và kính bị vỡ. Khi đứng trong phòng khách thì máy hát nhạc bất ngờ tự mở, rồi sau đó tự chập điện và phát ra một tiếng nổ làm vỡ kính ở bức tường nhìn ra phòng bếp. Từ phòng bếp, anh phát hiện một cái lỗ trên tường giấu sau tủ chạn. Nó bị bao bọc bởi một chất nhầy kỳ lạ bốc mùi hôi thối. Mặc dù tỏ ra kinh tởm nhưng Arthur vẫn quyết định chui qua đó để xem có gì bí ẩn. Đón anh ở đầu bên kia là một ai đó đánh anh bất tỉnh khi vừa thò đầu sang. Arthur bị mang vứt vào một căn phòng nhỏ hẹp và khóa cửa nhốt lại. Tuy nhiên, kẻ tấn công khá ngây thơ khi không kiểm tra căn phòng cũng không trói anh lại.
nhờ đó Arthur nhanh chóng chui theo ống thông hơi thoát ra ngoài. Trở lại căn phòng, anh nhận ra cái lỗ khi nãy thông thẳng sang phòng bên cạnh, và tại đó có một cái kén nhầy nhụa không biết là của loài gì. Kèm theo đó là một mảnh ghi chú. Mảnh giấy cho thấy chú Edgar bị theo dõi bởi một tổ chức bí mật dạng hội kín vì nghi ngờ ông ta nắm giữ một bí mật nào đó. Trong phòng ngủ, Arthur phát hiện quyển nhật ký của chú Edgar. Ông ta kể rằng khi trở về nhà của tổ tiên thì phát hiện ra căn nhà đã sụp từ lâu và bị bỏ hoang. Edgar lôi ra từ đống đổ nát một chiếc rương có họa tiết cổ. Ông không ngạc nhiên lắm vì cha ông, William, là một nhà du hành vũ trụ, vì vậy ông ta thường mang về nhà khá nhiều thứ kỳ lạ. Tuy nhiên bên trong chiếc rương đó, Edgar đã có một phát hiện động trời. Thứ ông tìm ra không thuộc về hành tinh này. Mặt khác, ông William dường như là một thành viên cao cấp của một hội kín nào đó. Ông chú Edgar cũng phát hiện ra ông nội của Arthur bí mật sở hữu rất nhiều tài sản trong vùng. Trong đó có một nơi mà William có vẻ ra sức bảo vệ và giấu giếm với tất cả mọi người. Edgar nói rằng mình sẽ sắp xếp lên đường đến đó điều tra ngay lập tức. Arthur đọc được bí mật này, liền lập tức lên đường đuổi theo chú Edgar với hy vọng sẽ tìm ra ông chú bị mất tích của mình. Chương 3. The Secret Location, địa điểm bí mật. Lái xe đến địa điểm được chú Edgar đánh dấu. Arthur nhận ra có một chiếc xe khác đổ lại đây. Có thể là do những kẻ khác đã theo dõi ông chú và đánh ngất anh ta. Đây là một khu thung lũng rộng, nằm gần một lâu đài cổ với địa hình hiểm trở. Trong lúc di chuyển tìm nơi ẩn giấu thì Arthur bắt gặp nhiều dấu hiệu về tâm linh hơn. Anh như rơi vào một nơi nào đó đầy ma mị đen tối, và rồi sau đó quay trở lại nơi trước khi mình rơi vào mê ảo. Mặc dù vậy, anh ta cũng đến được một hang ngầm có hệ thống thang máy bằng động cơ đơn giản dẫn lên trên. Sau khi tìm được xăng từ lều trại của một đoàn leo núi bị mất tích, Arthur đổ nó vào máy phát điện và trèo lên thang máy. Không may, máy phát điện vì quá cũ nên nó phát cháy và nổ tung khi anh vừa lên đến chỗ. Arthur may mắn chạy ra ngoài kịp trước khi cả cái hang đổ sập. Khi đang đi trên núi, anh bất ngờ nghe tiếng thét thất thanh và một bóng người lướt nhanh trong khu rừng thông bên dưới. Rõ ràng, khu vực này đang diễn ra một cái gì đó rất bí hiểm và rùng rợn. Arthur cố nhảy sang vách núi để đến căn nhà gần đó và bị thương. Cũng may, anh lê vào trong căn nhà gỗ tồi tàn và tìm được một ít băng cứu thương để chữa cho mình. Thật may, căn nhà gỗ đó cũng chính là nơi anh muốn tìm. Nó là địa điểm nghiên cứu bí mật của ông nội William. Từ những tài liệu thu nhặt được dọc đường và những ghi chép của ông nội, Arthur nhận ra vấn đề rõ hơn đôi chút. Đó là thứ ông nội anh nhặt được mà chú Edgar cũng tìm ra trong rương sau đó, là một cổ vật của hội kín được gọi là mắt thần. Ông William vô tình tìm được nó, thừa biết tổ chức cũng đang muốn tìm, nhưng ông quyết định giữ làm của riêng và nghiên cứu nó. Ông phát hiện ra món cổ vật này có thể mở đường ra một thế giới gọi là ngoại giới, một nơi không nằm trong cõi của con người. Ông ta đã cố ghi vào đó và thậm chí còn ghi âm và chụp hình lại những thứ ở bên đó. Riêng về hội kín, đây là một tôn giáo bí mật đã tồn tại từ thời thượng cổ ở vùng này. Các phế tích và hệ thống hầm ngầm bên dưới khu rừng chính là tàn tích còn lại của một nơi từng phồn thịnh của tôn giáo này. Hệ thống đường hầm cho đến thời nay vẫn được tôn giáo bí hiểm này sử dụng và nó thông đến rất nhiều vị trí khác nhau, có cả nơi anh đang đứng và căn nhà gỗ trong rừng của gia đình anh. Tôn giáo này đã phát hiện hành tung của chú Edgar cũng như biết được ông William phản bội, giữ cổ vật làm của riêng. Vì vậy họ theo dõi ông chú với quyết tâm lấy lại món đồ quý giá này. Đây là cổ vật mang tính sống còn của tôn giáo. Trong khu vườn của căn nhà, Arthur phát hiện ra một ngách nhỏ dẫn vào lòng núi. Chui theo nó, anh vào được một hang động ngầm từng là nơi nghiên cứu của ông William. Ở một nơi sâu phía dưới hang, Arthur phát hiện ra khối vuông quen thuộc mà mình từng thấy trong giấc mơ. Nó nằm giữa một đống bầy nhầy giống với cái thứ ở lỗ trên tường nhà chú Edgar. Nhặt nó lên, khối vuông phát ra một năng lượng khiến Arthur lăn ra bất tỉnh. Khi tỉnh lại, Arthur phát hiện trời đã tối. Anh không biết mình đã ngất đi bao lâu. Anh quyết định mang khối vuông trở về căn hộ của chú Edgar, không để nó rơi vào tay những kẻ kia. Tuy nhiên khi ra chỗ đậu xe thì cả xe lẫn anh đều biến mất. Thay vào đó là một khung cảnh vừa mờ ảo vừa khủng khiếp. Giữa khu rừng tối với những cột đèn thấp thoáng, một cái gì đó đang săn đuổi anh.
Anh chạy trốn và lọt vào một căn hầm kín, sau đó 4 bức tường ép lại khiến anh bừng tỉnh. Arthur nhận ra mình đang đứng ở nơi đổ xe và chiếc xe vẫn còn ở đó. Tất cả diễn biến lúc nãy chỉ là ảo giác. Anh nhanh chóng lên xe trở về căn hộ của chú Edgar. Chương 4. Back at Edgar's. Trở về với Edgar. Quay về căn hộ khu ổ chuột, Arthur biết mình có thể đang bị theo dõi, nên trước khi vào căn phòng, anh đi lên gác mái và giấu khối vuông vào một thùng giấy. Khi anh quay xuống thì ai đó đã khóa chặt cửa và khiến anh phải đi vòng từ căn phòng bên cạnh, nơi những kẻ theo dõi từng ẩn náu, rồi vào trong qua cái lỗ trên tường. Trong căn phòng bên cạnh, anh cũng tìm được một bức tượng bị lấy từ phòng của chú Edgar. Nhờ đó, anh mở được các cơ quan bí mật và mở được cửa phòng làm việc của ông chú. Khi đang xem các tài liệu của Edgar thì có tiếng động như ai đó đang bước vào căn hộ. Arthur nhanh chóng trốn vào tủ áo gần đó và chờ cho bóng người đi khuất anh mới dám ra. Anh phát hiện thang lên gác đã được hạ xuống và trên này đặt một chiếc máy kỳ lạ. Theo các ghi chép của Edgar thì ông ta đã thử phân tích tín hiệu từ khối vuông cho thấy nó phát ra một loại sóng điện từ kỳ lạ. Bên cạnh đó, Edgar cũng phát hiện ra căn nhà gỗ của gia đình này nằm ngay trên đỉnh núi, trong khi hệ thống hầm ngầm chằng chịt lại tỏa đi khắp nơi trong vùng này. Hẳn căn nhà phải đóng vai trò quan trọng nào đó trong hệ thống đường hầm này, và ông ta sẽ lên đường đến đó điều tra. Arthur quyết định thử với chiếc máy trước. Anh liền đi lấy khối vuông từ trong chỗ giấu, đặt vào chiếc máy rồi bật nó lên. Một làn sóng năng lượng mạnh mẽ phát ra từ khối vuông khiến Arthur đau đầu dữ dội. Và sau khi bình tâm lại thì trên sàn lại có một lỗ to, sâu hun hút. Anh nhảy xuống đó và được đưa trở về căn phòng với chiếc máy, nhưng khối vuông đã biến mất. Khi mở cửa căn hộ bước ra thì anh phát hiện hóa ra căn hộ chỉ là nơi trung chuyển, vì thực ra anh bị đưa đến một tầng hầm tối, rộng lớn. Nhìn các kiến trúc thì có vẻ như đây là một pháo đài khổng lồ dưới lòng đất. Nơi đây tỏa ra vẻ hoang tàn, đổ nát và đặc biệt có rất nhiều xác thịt lẫn lộn giữa con người và một loại sinh vật nào đó kỳ dị. Trong pháo đài có một con quái vật đi lảng vảng đâu đó. Anh có thể cảm nhận rõ những bước chân của nó. Bên cạnh những xác thịt lẫn lộn gớm ghiếc, ở đây anh cũng tìm thấy một vài hình tượng kỳ lạ về sinh vật giống như người, nhưng đầu bạch tuộc, có xúc tu. Sau khi băng qua một cánh cửa, anh được đưa trở về căn hộ của chú Edgar. Cũng giống như những đợt ảo giác khác, anh phát hiện khối vuông đã biến mất. Có thể nó đã lạc trôi đi đâu đó, hoặc đã bị hội kính kia lấy mất khi anh không có mặt. Manh mối duy nhất còn lại là căn nhà gỗ của gia đình trên đỉnh núi. Arthur liền nhanh chóng đến đó. Chương 5. The Gas Station. Trạm xăng dưới chân núi và chuyến đi lạc trong rừng. Arthur dừng lại ở trạm xăng dưới chân núi, nơi gần nhất mà ô tô có thể đi tới. Anh bắt gặp xe của chú Edgar cũng đang ở đây. Có thể đây là nơi cuối cùng ông ta đến trước khi mất tích. Trời đang mưa tuyết nặng và đường lên núi đã bị ai đó khóa lại. Arthur phải đi dọc đường mòn đột nhập vào một căn nhà kho để lấy trộm một cây kềm cắt khóa. Anh cũng phát hiện ra nhà kho này là cơ sở của hội kính và họ đang tiến hành những thí nghiệm mổ xẻ gì đó. Còn một xác chết đặt trên bàn trong nhà kho. Cắt khóa xích, Arthur mở cửa dẫn ra đường mòn lên núi và đi càng sâu vào bên trong thì trời càng lạnh. Đêm buông xuống và Arthur bắt đầu bị lạc qua những căn nhà trải dọc đường mòn. Anh suýt chết trong cơn mưa tuyết khắc nghiệt về đêm trên núi. Arthur tiến đến gần căn nhà thì phát hiện trong rừng tuyết có một sinh vật khổng lồ, nhiều sừng đang ẩn hiện bên dưới rừng thông dày đặc. Các thành viên hội kính cũng nhắc về nó và nói rằng nó giống với sinh vật được nêu trong quyển sách bí truyền của hội. Trong một căn nhà thờ cũ bỏ hoang, Arthur cũng tìm được dấu vết của việc giết người và bắt cóc. Người của hội đã bắt cóc các khách du lịch dừng chân đổ xăng dưới chân núi rồi mang họ lên đây làm mồi cho một con quái vật nào đó. Chương 6. Edgar's Cabin. Căn nhà gỗ của Edgar. Arthur tìm đến một tòa tháp giữa rừng và nhận ra đây là một tháp canh phòng của hội kính. Qua những tài liệu để lại cho thấy hội kính đã theo dõi chú Edgar đến đây và chứng kiến ông ta biến mất khi chui vào một quả cầu kỳ lạ xuất hiện ở ngoài căn nhà gỗ. Quả cầu biến mất để lại một vụ nổ, lửa lớn thiêu rụi mọi thứ xung quanh, kể cả nhà gỗ. Căn nhà gỗ quả thật đã bị cháy trụi, nhưng Arthur nhận ra có ánh sáng phát ra bên dưới lớp ván lót sàn, dường như có một hầm bí mật trong nhà. Trong căn hầm ở gần căn nhà gỗ, Arthur phát hiện dấu vết của một sinh vật nào đó. Nó vừa ăn thịt một người và để lại một đống bầy nhầy như xác chết bị chảy nhão ra. Arthur nhặt được một chiếc búa đóng đinh
Nó sẽ giúp anh cậy cửa hầm bí mật bên dưới căn nhà gỗ. Quay về căn nhà gỗ của chú Edgar, anh ta mở cửa hầm và nhận ra đây là một phần của hệ thống hầm bê tông hiện đại dẫn sâu vào trong núi như Edgar đã nhắc đến. Sâu phía bên dưới là một điện thờ rộng với một bức tượng nửa người nửa bạch tuộc có cánh dơi và có vẻ như là đấng tối cao của tôn giáo cổ xưa này. Các tài liệu trong đền thờ này cũng giải thích rằng đấng tối cao đến từ ngoại giới và điều hành vũ trụ này từ bên đó. Sinh vật quyền năng này đã dạy người cổ đại về tri thức và công nghệ. Tuy nhiên qua thời gian, chúng đã thất truyền. Đấng tối cao này cũng gửi một khối vuông với tên gọi là mắt thần để con người sử dụng nó đi vào ngoại giới để trực tiếp gặp mặt mình. Tuy nhiên, qua thời gian, khối vuông này đã bị thất lạc và nghi thức đi gặp đấng tối cao từ đó cũng thất truyền. Sau nhiều thiên niên kỷ không gặp đấng tối cao, tôn giáo trở nên suy vong và các kiến thức cũng dần bị quên lãng. Việc tìm lại được cổ vật này sẽ giúp nối lại nghi thức đi gặp đấng tối cao. Từ đó, những người được chọn mang dòng máu của đấng sẽ có cơ may trở thành một phần bên Ngài. Khi thời điểm quyết định tới, người được chọn sẽ bắt đầu mơ thấy các dấu hiệu của đấng tối cao một cách thường xuyên và nghe thấy lời gọi thiêng liêng. Đi tiếp xuống phía dưới tầng sâu của đường hầm, Arthur bị kẹt lại tại một cánh cửa khóa và bị một bóng đen từ phía sau lao tới tấn công. Chương 7. The Temple, đền thiên. Arthur tỉnh lại trong một cái hố xương người. Anh bị đâm một nhát nặng nên kẻ tấn công tưởng anh đã chết, liền kéo xác anh vứt vào đây. Vết thương nặng khiến anh ngất lần nữa, và lần này anh tỉnh lại ở phòng ngủ trong căn hộ của mình. Nhưng tường nhà lại trông rất khác, cứ như đã qua rất nhiều năm rồi. Sàn nhà thì thủng nhiều chỗ, được vá tạm bằng những tấm ván gỗ, còn bên dưới là vực sâu hun hút. Anh đi ra khỏi nhà thì nhận ra phía bên kia đường trỗi dậy hình ảnh đấng tối cao khổng lồ đang nhìn chằm chằm vào anh. Arthur tỉnh lại ở hố xương người. Quang cảnh vừa rồi lại là một ảo giác nửa tỉnh nửa mơ của anh. Anh lê bước xuống đường mòn và nó dẫn anh xuống một cụm phế tích cổ. Thật may, trong một căn nhà có bong băng giúp Arthur tạm thời giữ vết thương ổn định. Anh đi vòng quanh và nhận ra đây thực sự là khu thờ phụng đấng tối cao với các món đồ cao cấp biến thành dạng nửa người nửa bạch tuộc. Sau khi lấy được khối vuông mắt thần, tôn giáo bí ẩn này đang gấp rút chuẩn bị nghi thức đi gặp đấng tối cao. Họ viết lời cầu nguyện, trút bỏ hết tài sản trần tục, sẵn sàng bước vào nơi vinh hiển. Arthur mang theo hang động xuống một khu vực mà anh nhớ là rất quen thuộc. Đó chính là căn hầm anh thấy trong giấc mơ ban đầu lúc khối vuông rơi trên trời xuống. Ra khỏi cửa, Arthur đến một khu vực nhìn xuống lòng chảo rộng ở trung tâm cụm đền thờ. Anh nhìn thấy bên dưới là các giáo chúng đang đọc thần chú xung quanh khối vuông. Khối vuông quay ngày một nhanh và bay lên tỏa ra một năng lượng xanh cực mạnh khiến Arthur bị cơn đau đầu đánh gục. Chương 8. The Truth, sự thật sau cùng. Arthur lờ mờ thấy mình đang nằm trong một nơi chật hẹp, rông rêu như cái củi bằng thủy tinh. Anh nhanh chóng lấy lại ý thức. Mình nhận ra mình vẫn nằm ở chỗ vừa ngất đi lúc khối vuông phát nổ, nhưng bầu trời trông rất khác. Giống như đây là một cõi khác, nhưng mặt đất vẫn như cũ. Anh lang thang trong thế giới kỳ lạ này, thỉnh thoảng lại có ảo giác về chỗ chật hẹp rông rêu đó. Một số món đồ đã vượt qua được cùng anh và để lại các ghi chép cho thấy họ chịu những ảnh hưởng tâm linh tương tự. Một số đã chết, số khác không chịu nổi đã phát điên. Băng qua những đường hầm chằng chịt cùng những đợt ảo giác liên tục pha trộn giữa thế giới này và những mảnh ở căn hộ của Edgar, Arthur ngày càng cảm thấy mình sắp phát điên. Arthur cũng tìm ra một tấm ảnh chụp các thầy tế của giáo phái đang đứng quanh giường trong phòng, còn anh đang bị trói trên giường. Anh cũng nhận ra một số cảnh vật rất giống với hình ảnh mà ông nội William để lại khi ông ta cố sử dụng khối vuông để du hành vào ngoại giới. Arthur lạc vào một nơi quen thuộc, đó chính là pháo đài u tối mà anh rơi vào lúc kích hoạt khối vuông. Trong căn hầm phía dưới pháo đài, anh thấy có rất nhiều người bị bắt cóc về đây, có vẻ như để làm thí nghiệm nào đó. Một số bị ngâm trong các bồn chứa hình trụ như mẫu vật. Bước ra khỏi căn hầm, Arthur đến một hành lang dẫn lên một bệ thờ lớn. Dọc đường là các bồn hình trụ chứa những xác người với các đốm sáng trên cơ thể xếp dọc theo hành lang. Phía trên là một sinh vật khổng lồ có dạng giống hệt như bức tượng được thờ phụng. Sinh vật này cất tiếng gọi tên anh và nói rằng hãy nhìn vào sự thật. Arthur nhìn sang bên cạnh. Đó là một hình trụ có ngâm một người ở bên trong. Đó chính là anh. Arthur tỏ ra sợ hãi, nhưng anh bị hút vào trong và sự thật được phơi bày.
Anh chính là người được đấng tối cao lựa chọn và anh sẽ trở thành một phần của đấng thông qua hình thức mẫu vật cung cấp năng lượng. Anh sẽ được lưu giữ mãi mãi trong hình hài bị ngâm trong trụ thủy tinh cung cấp quyền năng cho đấng tối cao sử dụng. Cái kết theo phong cách Lovecraft. Nếu bạn biết về nhà văn H.P. Lovecraft, chắc chắn bạn đã đoán ra được phần kết này từ khi thấy mấy bức tường, thậm chí là khi đọc đoạn giới thiệu đây là game dạng Lovecraftian. Đấng tối cao trong The Alien Cube được tạo hình dựa trên hình tượng Cthulhu của nhà văn Lovecraft. Phong cách kinh dị của ông là những câu chuyện mà trong đó những sinh vật huyền bí nắm quyền lực tối cao điều khiển mọi thứ. Con người chỉ đóng vai trò cực kỳ nhỏ bé và mỏng manh, là công cụ hoặc bị dẫn dắt gián tiếp bởi thế lực của những sinh vật này. Hành trình của Arthur rốt cuộc chỉ là hành trình của một vật hiến tế được lựa chọn và cuối cùng là một công cụ phục vụ cho đấng tối cao thao túng cả vũ trụ này. Cái kết khá bức bối này có thể gợi nhớ đến những người bị hiến tế trong phim Alien vs Predator phần 1, cuộc chiến dưới chân tháp cổ. Trong đó kể rằng, thời xa xưa, con người thờ phụng Predator và tuyển lựa những người được vinh dự hiến tế cho đấng tối cao. Nhưng thực chất, họ chỉ làm vật trung gian để đẻ ra các alien, làm vật đi săn cho các Predator theo thông lệ. Và đó là The Alien Cube, một câu chuyện đầy phức tạp liên quan đến cả những thế lực ngoài hành tinh. Tựa game sử dụng khá nhiều yếu tố viễn tưởng pha lẫn với yếu tố phiêu lưu hành động cùng những plot twist bất ngờ theo đúng mô típ của những bộ phim Hollywood kinh điển cùng khai thác chủ đề này. Cuộc hành trình của Arthur đã kết thúc, nhưng nó cũng mở ra một nghi ngờ, một sự thắc mắc trong lòng Mọt. Liệu chúng ta có thật sự đơn độc trong vũ trụ này? Các bạn nghĩ gì về việc có tồn tại đâu đó ngoài kia, một dạng sống vượt xa cả loài người? Hãy để lại ý kiến của mình ở phần comment nha. Cứ 18 giờ thứ 3, năm 7 chủ nhật hàng tuần, Mọt và mọi người sẽ lại gặp nhau với những câu chuyện về các tựa game mà chúng ta yêu thích nha.